Đôi khi ta gặp những người rất tệ hại, nhưng ngay cả những người không được tốt đó vẫn thích được khen ngợi là tốt đẹp, cao thượng, dễ thương, vân vân, và căm tức, công phẫn khi bị chỉ trích. Những người rất xấu vẫn thích đẹp và mong muốn mình xinh đẹp hơn, hay ít nhất là cũng được khen đẹp ở một khía cạnh nào đó. Phải chăng những người tệ hại xấu xa trong thâm tâm vẫn thích cái tốt đẹp, thích được tán thưởng, thích được chú ý đến? Có một quy luật chung, đó là ai cũng muốn được yêu thương, quý trọng và được chú ý đến. Nhưng có bao nhiêu người biết rằng người khác cũng như ta vậy, có một tự ngã và muốn được đánh giá đúng mức, và muốn được người yêu, hãy yêu người, muốn được người kính, hãy kính người, muốn được quan tâm, hãy quan tâm đến người khác. Nhưng cũng có những người thiển cận đến nỗi không thấy được những nguyên tắc rất căn bản này, và luôn bị thúc đẩy bởi tham, sân, si. Những năng lực không lương thiện khiến họ nói năng, hành động và cư xử một cách thô lỗ, tồi tệ đến mức mọi người đều muốn tránh xa. Đó chính là tầng cấp thấp nhất của vô minh, sự ngu muội và thiếu hiểu biết, thiếu trí tuệ phán đoán và thiếu kỹ xảo trong những tình huống thực tế. Tất cả các hành động xuất phát từ bản ngã, dù trực tiếp hay gián tiếp như trên, đều được gọi là vô minh duyên hành. Một, những cấp độ khác nhau của vô minh và hệ quả của chúng. Ở cấp độ thô thiển nhất, vô minh là sự ngu muội không biết đâu là tốt, đâu là xấu, đâu là hữu ích, đâu là bất lợi. Những con bạc, những kẻ trộm cướp lưu manh, những kẻ giết người hay tra tấn hành hạ người, hành hạ súc vật, chim, cá, tức chúng sanh hữu tình, những kẻ tà gian, dâm vật, vô độ, vân vân, đều bị khống chế, dẫn dắt bởi cấp độ thô thiển này của vô minh, vì nghĩ rằng nó có thể tìm được lạc thú hay thoát khỏi hoàn cảnh khó khăn một cách nhanh chóng bằng những hành động bất thiện, trái pháp luật, đáng bị chỉ trích, công kích bởi đại chúng và những người có trí. Những kẻ ngu muội này lầm tưởng rằng nó có thể thoát khỏi hậu quả xấu của những hành động tồi tệ của chúng, nên những chúng sanh lầm lạc này cứ làm tới mà không cảm thấy sợ hãi hay hổ thẹn bởi những hành động bất chính của chúng. Trong thuật ngữ Phật học, đây gọi là vô minh làm duyên cho bất thiện hành. Những hành động như thế nào thì gọi là bất thiện hành? Bất thiện hành hay những hành động bất chính cũng có những cấp độ khác nhau, từ dễ thấy, lộ liễu và trơ trẽn đến tinh vi, khéo léo và xảo quyệt. Hầu hết mọi người bình thường trong xã hội đều thấy trộm cướp, giết người, đồ tể hay đàn điếm, bài bạc, nghiện ngập, chửi bới tục tiểu hay điêu toa, dối trá là xấu ác, bất thiện và đáng bị nguyền rủa, đáng bị trừng phạt trong mọi xã hội từ cổ chí kim, từ đông sang tây. Nhưng vì sao chúng sanh lại ngu muội, nghĩ xấu, nói xấu và làm xấu như vậy? Khi một con bạc tìm đến sòng bạc, thường là do tham lam, muốn có tiền một cách dễ dàng, nhanh chóng. Thậm chí nó nghĩ rằng đó là cách kiếm tiền dễ dàng, nhanh chóng và công bằng nữa. Nó tin rằng nó thông minh, khôn khéo và lọc lừa hơn đối thủ, và sẽ vớ được một khoản tiền béo bở trong đêm. Đối thủ của nó cũng nghĩ như vậy, và hầu hết những con bạc trong sòng bạc đều có ý nghĩ tương tự. Trong sòng bạc thường chỉ một vài người thắng bạc, còn lại là thua, nhưng mọi người đều không mất hy vọng. Hop again hop. Những kẻ bài bạc bị thúc đẩy, cắn xé và lao tới với tia hy vọng, khi thì mãnh liệt, khi thì mong manh, rằng nó sẽ gỡ hòa hay thắng trong ván kế tiếp. Và những con bạc vẫn tham lam một cách lì lợm ngồi đó. Thứ năng lượng nuôi dưỡng nó lúc này là tham lam và giận dữ, cây cú khi nó thua, hễ hả đắc thắng khi nó được. Cho dù thua bạc hay thắng bạc, thì những con bạc đều bị thiêu đốt, thôi thúc bởi những tình cảm mãnh liệt mà trong tâm lý học Phật giáo gọi là bất thiện tâm. Những bất thiện tâm này xuất phát từ vô minh, hay nói bằng ngôn ngữ bình dân, đó là sự ngu muội, sự thiếu hiểu biết và khả năng nhìn nhận, suy tư một cách đúng đắn.
Vì chúng sanh không tin vào nhân quả thiện ác, chúng không biết hoặc không tin rằng những hành động bất chính sẽ mang lại những hậu quả tai hại ngay trước mắt cũng như trong lâu dài. Khi tức giận, người ta có thể đánh đập người hay đánh đập gây thương tích trên cơ thể và tâm hồn kẻ mà họ căm ghét cho bỏ ghét. Khi tham lam, người xấu có thể giết người, cướp của hay lừa đảo, mưu mẹo để đạt lấy của người, hay trộm cắp tinh vi, hay gian dối, lan chạ, hay bài bạc rượu chè. Cũng có khi người ta đến sòng bạc hay quán rượu chỉ để tìm quên những đau khổ khó khăn mà họ không thể đối mặt để giải quyết. Những lạc thú tạm thời do những hành động bất chính kể trên đem lại có thể làm cho kẻ lầm lạc cảm thấy thỏa mãn nhất thời, và hắn có thể tiếp tục làm ác hay thúc đẩy khuyến khích kẻ khác làm ác. Những kẻ ngu muội và thiển cận này không biết rằng giết người hay đánh người thì sớm hay muộn gì cũng bị người giết lại hay đánh lại. Hại nhân nhân hại, sự này tại đâu? Những kẻ trộm cướp gian dối hay lừa đảo thì có thể hưởng thụ những thứ mà chúng đã đạt được một cách bất chính chừng nào mà hành động của chúng chưa bị phát giác. Điều gì sẽ xảy ra khi chúng bị phát hiện? Bị tù đầy, bị khảo tra, bị kết án, bị trả thù, bị khinh chê, bị xa lánh, bị tịch thu tài sản, vân vân. Ngay cả khi chưa bị phát hiện, những kẻ lầm lạc này cũng không được sống hoàn toàn yên ổn. Chúng lo lắng và sợ hãi những hành động bất chính của chúng có thể bị phát hiện. Chúng tìm mọi cách để che đậy lấp liếm những tội đã phạm phải. Có khi để che đậy tội ác đã làm chúng phạm thêm những tội ác mới. Để chứng tỏ gian dối là thật, chúng phải gian dối nhiều hơn nữa. Và trong vòng lẫn quẩn này, chúng cứ trôi lăn từ sự mù quáng này đến sự mù quáng khác. Trong trường hợp này, họ là những chúng sanh được gọi là đi từ bóng tối vào bóng tối. Đến một lúc nào đó, nghĩ ác, nói ác, làm ác trở thành một thói quen gần như không thể nào sửa đổi. Những chúng sanh tội nghiệp này được gọi là incorrigible trong tiếng Anh, nghĩa là đã quá hư hỏng đồi bại, không thể bỏ qua hay tha thứ. Một số những chúng sanh loại này nhận lãnh án tử hình hay chung thân, khổ sai trong một xã hội có pháp luật nghiêm minh rõ ràng. Một số khác do nghiệp quả chưa chín mùi, tạm thời thoát khỏi pháp luật thì cũng thường bị chê bai, nguyền rủa. Có chăng chỉ có những kẻ xu nịnh xấu xa tuyên dương họ khi họ còn có quyền lực và tiền bạc. Những kẻ này khi ác nghiệp chưa chín mùi, chưa trổ quả khổ đau, đôi khi còn dương dương tự đắc, vỗ ngực ca tụng xấu ác một cách trơ trẽn, tuyên bố rằng không có nhân quả nghiệp báo gì cả. Chúng có thể nói rằng đạo đức, nhân quả, nghiệp báo và sự thánh thiện chỉ là những giáo lý nhảm nhí vô căn cứ và không chứng minh được trong một thế giới nhiễu nhương đầy cám dỗ bởi vật chất và lạc thú. Trong một thế giới mà sống gấp, sống vội kiểu mì ăn liền thường được quảng cáo và tán dương khắp nơi. Ở đây, những hành động không lương thiện được dẫn dắt bởi tà kiến. Những người cờ bạc và tửu quán không phải do tham lam, nhưng để tìm quên những khổ đau thầm kín mà họ không dám đối mặt giải quyết, cũng chỉ là một giải pháp tai hại chỉ có những kẻ thiếu suy nghĩ mới làm. Vì rằng cờ bạc tửu điếm không những không giúp người đó thoát khỏi tình cảnh đang vướng mắc, mà còn tạo thêm nhiều rắc rối khác như khánh kiệt tài sản, trở nên nghiện ngập, vướng bệnh xã hội, vân vân. Và như vậy, những kẻ yếu đuối này càng ngày càng lún sâu vào con đường trụy lạc và tội lỗi. Đoạn cuối của những chúng sanh tội nghiệp này thường rất bi thảm. Họ là những kẻ uống nước mặn để thỏa mãn cơn khát tạm thời, càng uống càng khát thêm, và cuối cùng chết vì bị nhiễm độc. Dạng vô minh này được tâm lý học gọi là hội chứng tự ti mặc cảm. Ở mức độ trung bình, vô minh là sự không thấu hiểu nguyên nhân, gốc rễ của các hành, tức pháp hữu vi hay pháp được tạo thành, pháp được cấu tạo. Phần nhiều chúng sanh nằm trong cấp độ này của vô minh. Các hành ở đây chỉ cho hai loại hành, thiện hành và ác hành. Thiện hành là hành động, nói năng và suy nghĩ một cách thiện xảo và chín chắn, đưa lại lợi ích cho mình, cho người hay cho cả hai. Bất thiện hành là những hành động, nói năng và suy tư thiếu tự tế, thiếu khôn ngoan và không sáng suốt, khiến dẫn đến hại mình, hại người hay hại cả hai.
Những người này khi thì làm tốt, nói năng và cư xử khôn ngoan, khiến được lợi ích và ca ngợi. Nhưng khi khác lại làm xấu, nói năng và cư xử một cách thiếu khôn ngoan, tử tế, khiến hại mình hại người. Tuy điều kiện hoàn cảnh người đó có vẻ tốt, nhưng trong một điều kiện hoàn cảnh khác lại xấu xa, tồi tệ. Do đâu những người này có những hành vi hay cách cư xử bất nhất như vậy? Do họ không có khả năng nhìn nhận và suy tư một cách sáng suốt và sâu sắc. Họ bị ảnh hưởng bởi những người quanh họ, bởi sự tuyên truyền quảng cáo và bởi vẻ xuất hiện bên ngoài không thấy được thực chất bên trong. Trong môi trường tốt và được giáo dục chu đáo, những người này trở thành tốt, đôi khi khả kính và đáng yêu. Nhưng trong môi trường xấu hay trong hoàn cảnh khó khăn, họ sẵn sàng, đôi khi do dự làm ác, miễn sao tạm thời thoát khỏi tình trạng túng quẫn. Họ không nghĩ đến hậu quả xấu có thể đối mặt trong tương lai. Do khi thiện, khi ác, khi xấu, khi tốt bất nhất như vậy, nên đời sống của những người này là sự đắp đổi giữa hạnh phúc và khổ đau. Trong ngôn ngữ bình dân gọi là khi lên voi, khi xuống chó. Những người này ít nhiều có hiểu biết đâu là tốt, đâu là xấu, những gì đem lại lợi ích và những gì đem lại bất lợi. Nhưng họ thường chỉ thấy biết trên bề mặt của vấn đề hay hiện tượng, mà không thấy bản chất của vấn đề hay hiện tượng. Họ là những kẻ theo dòng, hay gió cuốn chiều nào thì lây theo chiều đó, trôi nổi giật giờ theo trào lưu và xu hướng chung của xã hội. Trong số họ, nếu có đủ thông minh, tài trí và gặp thời thì có thể trở thành những ngôi sao hay những nhà lãnh đạo, có khi giàu có và nổi tiếng, thậm chí còn có thể trở thành thần tượng cho đám đông. Nhưng khi được đám đông hoan hô và tán thưởng, không bỏ cho khi bị nguyền rủa và chà đạp cũng bởi đám đông đó, hay bởi một đám đông khác bất đồng quan điểm, khác niềm tin, đối nghịch. 2. Nguồn gốc và động lực. Trong tâm lý và triết học Phật giáo, nguyên nhân hay động lực được chia thành hai nhóm. Thứ nhất, thiện căn bao gồm vô tham, không keo kiệt bủn xỉn, không ham muốn nhiều, tri túc hay biết đủ. Vô sân, từ hòa và bi mẫn. Và vô si, hiểu biết và sáng suốt. Những suy nghĩ, lời nói và hành động bắt nguồn từ một trong ba thiện căn này được gọi là thiện hành. Thiện hành cũng thường được miêu tả như là bố thí, cúng dường, biết ơn, cung kính, hòa ái, có tấm lòng rộng rãi và bao dung, hay làm từ thiện, ham học hỏi và ưa gần gũi các bậc thiện tri thức, hoan hỷ chỉ bày và giúp đỡ, khuyến khích người cùng làm thiện, trì giữ năm giới, và nói chung là hành thập thiện, thiền định, vân vân. Thứ hai, bất thiện căn bao gồm tham lam, sân hận và si mê. Những hành vi xuất phát từ những bất thiện căn này được gọi là bất thiện hành. Những bất thiện hành này đã được đề cập đến ở những trang trước. Hầu hết những hành động xấu ác, phạm pháp và không thiện xảo đều bắt nguồn từ cái tâm bất chính, bị vô minh hay si mê dẫn dắt. Nhưng cũng có những hành động tưởng như tốt, có vẻ như từ thiện và khôn khéo, nhưng lại chỉ xuất phát từ động lực vụ lợi, nghĩa là tham. Đôi khi người ta làm phước chỉ vì tham lam hay ngã mạn, như muốn được khen ngợi là người tốt, muốn được chú ý đến, muốn được quả báo tốt đẹp cho đời này hay đời sau, muốn được sanh lên cõi trời, vân vân. Đôi khi người ta hô hào cổ vũ người khác làm điều mà họ cho là tốt, như hy sinh cho tổ quốc đồng bào, yêu nước hơn yêu thân, vân vân. Nhưng bản thân người hô hào lại không làm như vậy. Hoặc những điều mà họ cho là tốt đẹp thực ra chỉ là kiến chấp có gốc rễ trong si mê và sân hận, dẫn dắt người tới kỳ thị, phân biệt và tàn nhẫn. Những nghiệp tạo ác như vậy được gọi là nghiệp lốm đốm, nghĩa là những hành động có động lực không rõ ràng minh bạch. Có khi những động lực có vẻ như tốt, nhưng lại cho kết quả không tốt đẹp gì. Người ta nói về một xã hội làm theo năng lực, hưởng theo nhu cầu. Một xã hội không có tư hữu và cạnh tranh, nhưng kết quả lại khá bi thảm, vì chúng sanh phần lớn lại khá tham lam, lười biếng và vô trách nhiệm. Tư hữu và cạnh tranh thường bắt nguồn từ tham lam và ngã mạn. Chúng ta đã chứng kiến nền kinh tế tập trung sụp đổ ra sao, vì nó gián tiếp tạo ra nạn cửa công cửa quyền, nạn quan liêu và bao cấp, dẫn đến nạn vô trách nhiệm. Chung quy lại, tất cả những hiện tượng đó đều bắt nguồn từ một ý tưởng thiếu sáng suốt và thiếu thực tế,
Mặc dù nhìn qua thì ý tưởng đó rất cao thượng và có vẻ logic. Đó chính là vô minh. Mọi ý tưởng đều không nằm ngoài vô minh, dù là xã hội chủ nghĩa hay tư bản chủ nghĩa, dù là kinh tế thị trường hay kinh tế tập trung. Một ý tưởng tức vô minh có thể đưa người ta đi xa vạn dặm tức hành. Đôi khi có vẻ như thành công, hạnh phúc và thỏa mãn. Nhưng rồi thời cuộc đổi thay, những lý tưởng, tiền đồ và sự nghiệp mà ta đã dày công tạo lập bỗng chốc sụp đổ như lâu đài trên cát. Người ta mất phương hướng, người ta tuyệt vọng, người ta thở dài, than thân trách phận, hay trở nên bi quan yếm thế, hay cây cú hoài nghi, vân vân. Xã hội loài người đã có những bước tiến bộ khá ngoạn mục. Từ thời đại đồ đá chuyển đến thời đại đồ đồng, từ đời sống du mục đến đời sống canh tác định cư và đô thị hóa, từ nền kinh tế nông nghiệp đến công nghiệp và thương mại. Cùng với sự phát triển về kinh tế và vật chất, con người cũng có vẻ ngày càng văn minh và cư xử với nhau tử tế hơn chăng. Trong một giai đoạn lịch sử, xã hội loài người đã từng tồn tại chế độ nô lệ. Những người nô lệ thường bị đối xử tàn bạo như súc vật. Họ không có quyền gì cả, ngay cả quyền làm người. Thật đáng tiếc, trong xã hội được gọi là văn minh và tiến bộ của chúng ta ngày nay, tệ nạn này vẫn còn. Có những người chồng, người cha xem vợ con như nô lệ. Trong một số hệ thống tôn giáo và thần quyền, người phụ nữ cũng bị lợi dụng và áp bức bởi những luật lệ và cách cư xử rất thiếu công bằng và phi nhân bản. Những hành động tàn bạo này bắt nguồn từ ý tưởng chủ tớ sang hèn, có quyền lực và không có quyền lực, ông chủ và kẻ làm thuê, tư tưởng trọng nam khinh nữ, vân vân. Mọi ý tưởng hay tư tưởng xuất phát từ vô minh, dù mới hình thành hay đã tiêm nhiễm nhiều đời, tức có tính truyền thống, đều có khả năng đẩy người ta tới hành động bất thiện và phi nhân bản. Mọi tư tưởng hay ý tưởng khiến người ta đối xử tồi tệ với nhau đều bắt nguồn từ vô minh. Ở cấp độ này, vô minh là sự thiếu hiểu biết về những chân lý trong đời sống mà thuật ngữ Phật học gọi là tứ diệu đế, 4 sự thật cao quý và tam pháp ấn, 3 dấu hiệu không đổi của mọi hiện hữu. Vì vô minh, người ta không thấy rằng bản chất của đời sống vốn không toại nguyện. Vì sao đời sống lại không toại nguyện? Phải chăng đạo Phật dạy người ta cái nhìn yếm thế, bi quan trước cuộc đời? Chúng ta đều thấy rằng có những người đủ tài trí thông minh, may mắn và đủ khả năng tạo dựng hạnh phúc thành công trong đời họ. Như vậy không phải là họ đã có được một cuộc đời toại nguyện ư? Vâng, chúng ta hoàn toàn có thể đạt được hạnh phúc và ít nhiều những mức độ thỏa mãn nào đó trong cuộc sống. Khi nói về sự thật của khổ, Đức Phật không phủ nhận hạnh phúc của thế gian, nhưng Ngài hướng chúng ta đến một cái nhìn sâu xa hơn. Đó là những gì đi kèm với cái mà chúng ta gọi là hạnh phúc và toại nguyện trong đời. Những đổi thay của thiên nhiên, những đổi thay của thời cuộc, những đổi thay của lòng người khiến mọi vật thể, mọi hiện tượng, mọi ý tưởng, mọi tình cảm và mọi mối quan hệ trở nên bấp bênh, không bền vững. Khi những đổi thay theo chiều hướng mà ta mong muốn thì hy vọng tăng trưởng, ta nuôi hy vọng và ít nhiều cảm thấy hạnh phúc thỏa mãn với đời sống. Khi những sự đổi thay không như ta mong cầu thì ta thất vọng, đau khổ và bất mãn. Nhưng thử hỏi, có ai có thể ra lệnh cho thời tiết đừng đổi thay? Có ai không già và không chết? Có ai luôn luôn dịu dàng, lịch lãm, phóng khoáng và hào hiệp như khi đang yêu? Đổi thay chính là quy luật duy nhất không thay đổi. Nhưng vì thủ chấp bám víu và ngu muội, chúng ta làm như mọi vật phải theo ý ta, và chúng ta đau khổ vì sự ngốc nghếch này không ít. 4. Khổ và nguyên nhân của khổ. Tất cả mọi người đã được sinh ra đều bình đẳng trước đau khổ. Đau khổ là hệ quả của bám níu và thủ chấp, dùng không chịu chấp nhận sự đổi thay tất yếu. Khi còn trẻ tuổi, ta mong rằng lớn lên ta sẽ như thế này hay như thế kia, dù rõ rệt hay tiềm ẩn. Mỗi người trẻ tuổi đều tự xây một hình mẫu nào đó trong đầu và cố gắng để đạt được hay gần hơn với thần tượng. Đối diện với thực tế không như ý, nhiều thanh thiếu niên đã bất mãn, mất phương hướng và niềm tin, thậm chí chọn biện pháp tự tử để kết thúc một cuộc đời vô nghĩa. Sự thất vọng và bất mãn có nguồn gốc từ việc bám níu, thủ giữ vào những giá trị chuẩn mực định sẵn trong đầu
những ai thiếu thực tế. Nếu họ đừng xây những lâu đài trên cát, hay ít nhất cũng biết rằng mộng tưởng chỉ là những trò chơi lãng mạn không đi tới đâu. Và nếu họ biết quay trở về với những gì chỉ là bình thường của cuộc sống, vân vân, thì có lẽ nhiều bi kịch trong cuộc đời đã không xảy ra. Đau khổ vì phản ứng một cách thiếu sáng suốt trước những đổi thay bất ngờ có thể gây ra một chuỗi sự kiện đau đầu không kiểm soát được. Chẳng hạn bạn đang lái xe vào giờ cao điểm, nạn kẹt đường đang là chuyện thường ngày trên lộ trình mà bạn phải đi qua. Có ai đó làm một cú rẽ bất ngờ ngay trước mũi xe bạn. Bạn chỉ kịp thắng xe, vừa đủ tránh tai nạn. Trong đầu bạn hình thành những ý nghĩ bực tức và giận dữ. Không kiềm chế được, bạn bóp còi inh ỏi, hay thậm chí chửi rủa kẻ đó. Những chiếc xe phía sau cũng mất kiên nhẫn và bóp còi, hay tìm cách nhích lên bất chấp luật lệ. Nếu tai nạn xảy ra và các tài xế vẫn còn đủ mạnh để xông vào nhau hơn thua, có lẽ một cuộc ẩu đả đã xảy ra, mà hậu quả còn tai hại hơn chỉ là một vụ tai nạn. Đây chỉ là một ví dụ nhỏ trong vô số tình huống bi thảm mà những phản ứng tiêu cực có thể đem lại. Một trong chúng là những cuộc vận động quân sự và những cuộc chiến tranh được mệnh danh là chống khủng bố mà chính phủ Mỹ đã khởi xướng nhằm trả đũa cho cuộc khủng bố ngày 11 tháng 9. Đau khổ vì những sai lầm đã qua, đau khổ vì những hậu quả tai hại trong hiện tại, đau khổ vì không biết điều gì sẽ đến ngày mai. Và chung quy lại có 4 điều mà mọi người đều gặp trong cuộc sống, cho dù là ông vua, là hoàng tử, là tổng thống, thủ tướng, bộ trưởng, cho đến kẻ đầu đường xó chợ, kẻ ăn mày vất vưởng không nhà cửa thân thích. Tất cả đều bình đẳng trước sanh, già, bệnh, chết. Bạn có thể nói sanh già bệnh chết là lẽ tự nhiên, hà cớ gì phải bận tâm đến chúng. Có ai trong chúng ta khi sinh ra không cất tiếng khóc vì bỗng dưng phải tiếp xúc với một môi trường hoàn toàn xa lạ? Đây chỉ mới là điểm khởi đầu cho một đời sống bấp bênh mà không phải lúc nào chúng ta cũng có thể làm chủ tình huống. Ai cũng muốn mình luôn xinh đẹp, khỏe mạnh, vui tươi và hấp dẫn. Nhưng những ước muốn này phần lớn là không được toại nguyện. Có ai trong chúng ta không phải già và chết không? Cho dù chẳng ai muốn già cả, tuổi già vẫn cứ đến, bệnh tật vẫn cứ đến, không thèm hỏi ý kiến của chúng ta. Và những gì mình muốn mà không được, không muốn nhưng vẫn phải chấp nhận, đều được cho là khổ. Trong cuộc đời chúng ta phải gặp gỡ và chung sống với những người mà ta không ưa, không thương, không yêu mến. Điều này thật không dễ chịu một chút nào. Trong khi đó, những gì ta thương yêu, trìu mến và thiết tha thì lại phải chia xa, cách trở. Dù không rơi nước mắt thì tim ta cũng đã bao phen nhói đau vì phải rời xa người, vật hay nơi chốn mà ta đã từng yêu mến. Đây gọi là khổ của sự chia ly. Có những cuộc chia ly chỉ là tạm thời, và dù khổ sở, người ta vẫn nuôi hy vọng gặp lại người, vật, nơi chốn mình thương yêu. Nhưng cũng có những cuộc chia ly vĩnh viễn mà nỗi đau là gần như không thể nào hàn gắn. Lại có những nỗi đau do thay lòng đổi dạ. Người ta yêu mến không luôn luôn dễ thương. Người đó cũng có những cá tính, những đỏng đảnh, đồng bóng thất thường. Do đó từ yêu thành ghét, từ thương thành giận, từ bạn thành thù và ngược lại. Không có gì đứng yên, không có gì là mãi mãi. Nhưng vì thủ chấp bám níu vào những ý tưởng ngốc nghếch của mình, ta không đối diện người, vật và cảnh như bản chất đổi thay vốn có trong đó. Nên ta phải khổ khi nhận ra sự đổi thay. Những khổ thương, khổ sầu, khổ luyến ái biệt ly, khổ tương tư mòn mỏi, khổ dây dứt bi ai, mỗi những nỗi khổ chồng lên nhau thành một đống khổ. Đời người chỉ vẻn vẹn trong ngoài 100 năm. Trong suốt khoảng thời gian đó, chúng ta đã trải qua bao thăng trầm, bao sự kiện mà phần nhiều là bất như ý muốn. Chúng ta hy vọng rồi thất vọng, hạnh phúc và khổ đau, thành công và thất bại, được khen ngợi, được thương yêu, nhưng cũng nhiều khi bị chê bai, chỉ trích và ghét bỏ. Những bước thăng trầm trong cuộc đời không ai không trải qua, dù ít dù nhiều. Cuộc đời cũng giống như những con sóng, lên rồi xuống, dạt vào bờ tan biến, để cho những con sóng khác tràn lên. Nhưng chẳng có con sóng nào cứ lên cao mãi mãi mà không có lúc tụt xuống rồi tan biến.
Có những con sóng mãnh liệt dỗ vào gành đá tuôn bọt trắng xóa. Có những con sóng cuồng nộ lao vào bờ, nghiền nát và đập tan mọi lực cản. Nhưng cũng có những con sóng chỉ hiền hòa, lăn tăn dịu dàng, êm ái, dỗ nhẹ vào bờ. Những cuộc đời mà ta đã gặp cũng vậy. Nhưng rốt cuộc rồi ai cũng phải chết. Những hy vọng rồi thất vọng, những hạnh phúc và khổ đau, những được và mất trong cuộc đời chỉ như phù du ảo hóa. Không nhận biết được điều này, bị mê hoặc bởi ý thích và đam mê, người ta lao vào cuộc đời như lao vào cuộc chiến, cố gắng giành giật hơn thua. Trong chợ đời không ít lúc ta phải chứng kiến cảnh cá lớn nuốt cá bé, cay đắng ta thở dài mặc nhiên công nhận chân lý thuộc về kẻ mạnh. Vì ích kỷ và ngã chấp, người ta có thể chà đạp lên nhau để đạt được điều mình muốn. Khi không đạt được điều mình mong muốn, hay không thỏa mãn với đối tượng mà mình muốn bóc lột, người ta sân hận, tức tối và muốn đập phá, nghiền nát đối tượng. Tất cả những phản ứng này đều không ngoài vô minh duyên hành, mà kết cuộc là tạo dựng một đống khổ đau. Bản chất của cuộc đời là bất toại nguyện. Cho dù chúng sanh có nhận ra điều này hay không, thì chân lý này không vì vậy mà thay đổi. Đây không phải là cái nhìn bi quan yếm thế, mà là cái nhìn thực tế và giác tỉnh trước sự thật. Chúng sanh hầu hết đều không thấy biết điều này, nên cứ lao vào cuộc chơi như những con thiêu thân lao vào bóng đèn. Chỉ khi thấy biết bản chất ảo hóa phù du của cuộc chơi, người ta mới lùi lại để nhìn nó từ một góc độ khác, một cái nhìn sâu hơn, xuyên suốt bề mặt của hiện tượng, để thấy bản chất và nguyên nhân của những hiện tượng đó. Trong thuật ngữ Phật học gọi thái độ này là nhận chân nguyên nhân của đau khổ và bất toại nguyện, hai mặt của một vấn đề, góp phần vào nhận thức ra tam pháp ấn. 5. Nguyên nhân của bất toại nguyện. Nếu như vô minh dẫn dắt chúng sanh đến hành động tạo tác thiện ác để rồi phải gặt hái, thọ nhận những khổ vui trong cuộc đời, thì ái dục, tức yêu ghét, thương giận, thích không thích vân vân, chính là sợi dây trói buộc, là dòng lưới bủa vây, khiến chúng sanh cứ lẫn quẩn trong một vòng xoáy không lối ra, gọi là luân hồi. Vì vô minh, chúng sanh thường phản ứng theo bản năng, tìm cách giành lấy và cố giữ những gì ta thích, những gì khiến ta dễ chịu, tức lạc thọ. Chúng ta bị thu hút về xu hướng này một cách gần như vô thức, và cũng gần như vô thức ta phản ứng một cách khó chịu với những gì mà ta không thích. Ta tránh xa hay cố gắng đẩy lùi những cảm giác khó chịu, tức khổ thọ. Chính những phản ứng này khiến ta khổ hơn những diễn biến tự nhiên. Gì gọi là diễn biến tự nhiên? Đổi thay gọi là diễn biến tự nhiên. Nhưng ta không muốn thay đổi, nên khi thay đổi đến, ta tiếc nuối, bất mãn và khó chịu. Những gì ta không thích, ta muốn nó thay đổi, ít nhất là đổi vị trí. Đừng phải gần nó nữa, nhưng chúng dường như khư khư bất biến, khiến ta buồn bực sân hận nhiều hơn. Thật ra không có gì bất biến cả, nhưng cảm giác của chúng ta vốn chủ quan và cảm tính, nên ta thấy thời gian tâm lý. Thuật ngữ Phật học gọi đây là dục ái, hữu ái và phi hữu ái. Tìm kiếm và ngục lặng, đắm đuối trong dục lạc, hưởng thụ gọi là dục ái. Duy trì và tiếp nối, leo thang và cải thiện những hưởng thụ và khoái lạc gọi là hữu ái. Né tránh và xua đuổi, cố gắng dập tắt hay chặn đứng những gì ta không ưa, không muốn gọi là phi hữu ái. Nền tảng của tất cả những hành động và phản ứng kể trên chính là vô minh. Vô minh trong thuật ngữ Phật học không phải bao giờ cũng dẫn đến bất thiện hành. Ở đây vô minh chính là thấy rằng sinh tử luân hồi là vui, hay nói cách khác, chúng sanh không thấy nguy hiểm trong sinh tử. Họ đắm nhiễm và thỏa thích trong bất cứ cảnh giới nào mà họ đã được sinh ra. Ví dụ như trong cảnh giới người, một người đàn ông sẽ thấy người đàn bà là hấp dẫn nhất, và ngược lại, người đàn bà cũng thấy người đàn ông là hấp dẫn nhất. Nhưng ở trong cảnh thú, ví dụ như con gà trống sẽ thấy con gà mái là hấp dẫn nhất, và ngược lại, những loài thú khác cũng thấy những nhân vật đồng loại với chúng là hấp dẫn, là xinh đẹp nhất. Người viết bỗng nhớ rằng ai đó đã nói rằng đối với con cóc đực thì con cóc cái là sinh vật dễ thương nhất trên thế gian. Có một câu chuyện hài hước kể rằng có một người đàn ông nọ yêu thương một người đàn bà chột mắt. Anh ta thấy rằng tất cả các phụ nữ khác trên thế gian đều thừa một mắt.
Điều này cũng làm cho vấn đề tự tử vì tình hay vì tiền, vì danh dự, vì gì đi nữa trở nên khá dễ hiểu. Trong mắt người trí, những trò ngốc nghếch đó thật là vô minh. Vô minh này từ đâu ra? Vì tâm chúng sanh đã được điều kiện hóa bởi những yếu tố khiến sinh ra trong một hình hài nào đó, trong một cảnh giới nào đó, nên chúng không thấy được những gì không thuộc về tầm nhận thức của nó. Ví dụ như một đứa trẻ sinh ra ở nông thôn, suốt thời ấu thơ nó chỉ biết ruộng đồng, cây cỏ, chim muông, vân vân. Đối với nó, những đồ chơi xa xỉ ở thị thành chẳng có ý nghĩa gì cả. Và ngược lại, một đứa trẻ sinh ra và lớn lên giữa 4 bức tường xi măng, được dây bọc bằng những tòa nhà cao tầng của thành phố, thì thường không thấy hứng thú gì giữa cảnh thiên nhiên. Một ví dụ khác là với một người không hiểu biết gì về âm nhạc, gảy đàn cho họ nghe chẳng khác gì gảy đàn tai trâu. Cách thẩm thấu về thức ăn, mùi vị, thẩm mỹ, vân vân cũng như vậy. Chúng ta lệ thuộc vào những thói quen mà chúng ta đã được nuôi dưỡng, vào cách giáo dục mà chúng ta đã thọ nhận, vào môi trường văn hóa mà ta đã lớn lên. Nhân cách và cá tính của con người được hình thành và phát triển tùy thuộc vào những điều kiện như gia đình, tức gen di truyền, môi trường tuổi thơ, vân vân, kinh tế, xã hội, văn hóa, nếp sống, vân vân. Những vật liệu thô này điều kiện hóa cái bản ngã được xây dựng do chấp thủ vào chúng, đồng hóa với kinh nghiệm mà cho là của ta, là ta cho là ngon, là đẹp, là thú vị với những gì ta đã quen thuộc, và ngược lại ta cho là dở và có phản ứng nếu những thứ đó xa lạ với ta. Những giá trị mà chúng ta gắn lên các đối tượng chỉ là những giá trị tương đối và hữu hạn, nhưng cái tâm vô minh lại cho rằng chúng là tuyệt đối và vô hạn. Từ sự vô minh này dẫn đến sự bám víu, thủ giữ vào những giá trị đã được xác nhận bằng cái tâm đã bị điều kiện hóa, và chối từ đã kích những gì xa lạ hay không thuộc về mốt của nó, bị hấp dẫn về những gì được cho là an toàn, dễ chịu, hợp lý, vân vân, hay phản ứng lại những gì không hợp lý, là khó chịu, là không dễ thương, vân vân, là hai mặt của tâm tham ái. Những phản ứng kiểu này có gốc rễ từ vô minh. Vô minh khiến người ta có những phản ứng cực đoan và tin tưởng rằng những giá trị mà mình đang nắm giữ là giá trị chuẩn mực duy nhất. Chiến tranh, giết chóc, tàn sát và nhiều hành động bất nhân khác đều có thể tìm thấy nguồn cội trong vô minh. Vô minh và thủ giữ dẫn người ta đến thái độ thiếu khoan hòa, thiếu bao dung và phi nhân bản. Vô minh khiến người ta thấy những giá trị giả danh, tạm bợ và phiến diện mà không thấy được bản chất thật sự của hiện hữu, hay không thấy được mối tương quan, tương duyên của các hiện hữu. Ở cấp độ này, vô minh được gọi là kiến chấp. Từ sự nhận thức hẹp hòi do đã bị điều kiện hóa, người ta đi đến chỗ đả phá hay cưỡng bức, triệt tiêu những gì không đồng quan điểm, không đồng giá trị trong nhận thức của họ. Những cuộc chiến tranh tôn giáo, những xung đột chính trị thường bắt nguồn từ kiến chấp. Ở một mức độ vi tế hơn, vô minh chính là ngã chấp. Tại sao có những yêu ghét, thương thù, thích không thích? Vì có ta, có người. Những gì thuộc về ta thì thương yêu, gần gũi. Những gì thuộc về người thì xa lạ, dè biểu. Chúng ta thường thiên vị cho những gì mà chúng ta thương yêu, và ngược lại thành kiến với những gì mà chúng ta không ưa. Nhận thức về một cái ta tồn tại độc lập và tách biệt, đặc biệt với những gì không phải là ta, khiến chúng ta có những yêu ghét và sợ hãi phát sinh từ những yêu ghét đó. Cái ta này muốn được thương yêu, muốn được kính trọng, muốn được quan tâm đến, và nói chung là nó muốn những gì khẳng định sự tồn tại độc nhất vô nhị của nó. Cái ta này không muốn bị chia sẻ, và nó sẵn sàng làm bất cứ điều gì để ngăn chặn điều đó. Cái ta này tìm mọi cách xây những bức tường thành kiên cố mà vật liệu của nó là những cảm giác, những ý tưởng và tình cảm, những mối quan hệ và hoàn cảnh dẫn đến cái hình tượng ta trong tâm mỗi người. Chúng ta bám víu vào những hình tượng ảo này, tìm mọi cách để bảo vệ và duy trì nó. Chúng ta cảm thấy thương tổn và căm hận khi nó bị xúc phạm. Chúng ta cảm thấy sợ hãi khi nó có nguy cơ tan rã. Chúng ta sợ sự không tồn tại, sự vô nghĩa và sự lãng quên. Tất cả những hiện tượng kể trên chính là ái, thủ, hữu, nguyên nhân của sinh trong các mắt xích duyên sinh, làm thành vòng quay bất tận của hiện hữu mà chúng ta gọi là cuộc đời.
ái thủ hữu cũng chính là hành, tạo tác hay sáng tạo, vẽ vời trên nền tảng của vô minh. Trong tứ diệu đế, vòng quay bất tận này làm thành khổ đế, sự thật về khổ và tập đế, sự thật về nguyên nhân của khổ trong mắt các bậc thánh. Khi hành giả nhận chân ra chúng mất đi vẻ thâm u và bí ẩn. Nhưng có gì là cao thượng trong đau khổ và sự hình thành đau khổ? Chúng ta sẽ tìm ra vẻ đẹp trong khổ đau và sự mầu nhiệm mà những kinh nghiệm đó có thể thức tỉnh chúng ta trong dòng đời có vẻ như mù lòa vô nghĩa này. Nhiều bậc cha mẹ có quan niệm sai lầm rằng con cái là sở hữu của họ, và họ là những người có toàn quyền quyết định về số phận con cái mình trong thời gian chúng lệ thuộc vào cha mẹ. Trên một phương diện nào đó, quan niệm, lối suy nghĩ và cách cư xử này đúng một phần. Con cái là sản phẩm của cha mẹ. Về mặt vật chất, con cái thừa hưởng ở cha mẹ gen di truyền, như là dòng dõi huyết thống. Cơ thể của con cái là được sanh ra từ cha mẹ. 9 tháng 10 ngày trong bụng mẹ cũng có những ảnh hưởng rất quyết định về mặt thể chất cũng như tinh thần của thai nhi. Nếu người mẹ không được ăn uống đầy đủ, khi đau ốm bệnh hoạn, không được săn sóc thuốc men đúng lúc, thì đứa bé sinh ra sẽ bị suy dinh dưỡng bẩm sinh, và suốt cuộc đời nó sẽ phải chịu đựng những khổ sở do một cơ thể yếu đuối mang lại. Nếu đời sống tinh thần của người mẹ thường bị khủng bố và bức bách, lo âu, phiền muộn, thì đứa trẻ sinh ra cũng yếu đuối, kém tự tin hay tinh thần bất định. Suốt quãng đời ấu thơ, khi đứa trẻ sống gần như hoàn toàn tùy thuộc vào cha mẹ, cũng là thời kỳ rất quan trọng trong sự hình thành và phát triển thể chất cũng như nhân cách của đứa trẻ. Nếu hiểu được tầm quan trọng này, các bậc làm cha làm mẹ sẽ phải có trách nhiệm hơn về sản phẩm mà họ đã sáng tạo, đó là con cái họ. Có những bậc làm cha làm mẹ vì ít được học hỏi và thiếu kinh nghiệm nên rất bất cẩn. Họ thường chỉ phản ứng theo bản năng, nghĩa là chỉ tuân theo tiếng gọi của tự nhiên mà không suy nghĩ hay có sự chuẩn bị nào. Khi đứa trẻ được sinh ra thì cha mẹ chúng chỉ cố lo cho con đủ ăn, đủ mặc, với ý nghĩ rằng như vậy cũng đã tốt lắm rồi. Gửi chúng đến trường rồi phó mặc toàn bộ việc giáo dục cho nhà trường. Đây là một sai lầm rất căn bản, vì thời gian ở trường của bé thường ít hơn thời gian ở nhà. Nếu các bậc cha mẹ biết rằng mọi lời ăn, tiếng nói, cử chỉ và cách cư xử của mình đều để lại những ấn tượng đầu tiên và sâu đậm nhất trong cuộc đời con họ, thì có lẽ họ đã không dám bất cẩn đến như vậy. Đức Phật nói cha mẹ là những thầy cô đầu tiên của trẻ. Họ dạy con những tiếng bập bẹ đầu tiên, những bước đi đầu tiên. Cũng chính trong giai đoạn này, họ cho con những ý niệm sơ khởi về những mối quan hệ của trẻ với những thành viên khác trong gia đình. Ai là cha, ai là mẹ, rồi ông bà nội ngoại, anh chị, cô dì, thím bác vân vân. Những ý niệm sơ khởi này của bé về các mối quan hệ của bé với các thành viên khác trong gia đình đi kèm với ngôn ngữ và cử chỉ mà bé nên biểu hiện với từng người. Những gì thì được khuyến khích và những gì thì bị ngăn chặn. Đây là những ý niệm đầu tiên của trẻ về cách cư xử. Trẻ cũng được dạy rằng ông bà cha mẹ luôn yêu thương và bảo vệ bé, rằng bé ngoan ngoãn và vâng lời. Nhưng đứa bé cũng có một thế giới riêng của nó, những đòi hỏi leo thang mà chúng ta gọi là thói hư tật xấu, do được cưng chiều quá đáng hay bị bỏ bê quá. Nếu các bậc làm cha làm mẹ không hiểu được thế giới riêng của bé, chỉ đòi hỏi bé phải tuân theo những mực thước mà họ đặt ra, thì chỉ làm cho bé hoặc là mất đi sự tự tin, trở nên yếu đuối, thụ động và lệ thuộc, hoặc trẻ sẽ có những biểu hiện giận dữ, chống đối dưới nhiều hình thức khác nhau. Cả hai hướng phản ứng này đều có thể dẫn đến sự phát triển không lành mạnh cả về thể chất lẫn tinh thần của bé. Nếu bé mất đi sự tự tin, trở nên thụ động và lệ thuộc, thì kết quả học tập của bé thường thua kém, sa sút, làm bé cảm thấy không hứng thú trong việc học cũng như đến trường. Nếu trẻ giận dữ chống đối, thì trẻ dễ bỏ học, đi ngoan và nói dối.
hay gây gổ với bạn bè, chống đối với thầy cô giáo hay với người lớn nói chung. Để tránh những biểu hiện tiêu cực này, thứ nhất, cha mẹ phải quan tâm hơn đến con cái của họ, phải có trách nhiệm với những sản phẩm của họ. Đừng bao giờ dạy con chửi thề, nói dối hay giễu cợt người khác. Đừng bao giờ chửi thề, nói dối hay giễu cợt người khác trước mặt trẻ. Đừng bao giờ tỏ thái độ bất kính hay coi thường cha mẹ mình là ông bà của bé. Tâm hồn trẻ thơ như tờ giấy trắng, mà cha mẹ trẻ là những người viết những dòng đầu tiên lên đó. Đó là những dòng chữ nắn nót trân trọng hay những vết bôi bẩn, nguệch ngoạc, đầy bất cẩn và lỗi chính tả làm que ngố tờ giấy trắng là trách nhiệm của cha mẹ. Tâm hồn trẻ như một tấm gương trong sạch và phản ánh những hành động, cử chỉ và lời ăn tiếng nói của cha mẹ và người lớn một cách tự nhiên. Nếu cha mẹ chửi thề, nói tục hay cãi lộn thì trẻ cũng học theo và chứng tỏ là mình không thua kém gì. Nếu cha mẹ giận dữ, bạt tai hay phạt đòn trẻ vì những hành vi sai trái này thì trẻ cũng học cách biểu hiện sự bất đồng của mình bằng thái độ giận dữ và bạo lực đối với đồ chơi của bé, với đồ vật, với vật nuôi hay với các trẻ khác ở trường. Nếu trẻ được quan tâm, săn sóc, được nghe những lời hiền hòa tử tế thì như một tiếng vang, trẻ cũng biểu hiện thái độ quan tâm, giúp đỡ và dịu dàng tử tế với những người khác hay với đồ chơi của bé. Đôi khi môi trường xung quanh cũng có những ảnh hưởng đến sự phát triển nhân cách của con trẻ. Nhiều khi cha mẹ trẻ không có những hành vi cử chỉ thiếu văn hóa và thiếu giáo dục, nhưng những người hàng xóm xấu hay bất cẩn cũng có thể để lại những ấn tượng xấu trên trẻ con. Trẻ có thể học biểu hiện sự phẫn nộ, chửi tục và nói dối từ bên ngoài gia đình. Từ những phân tích trên, nếu thấy trẻ có những biểu hiện tiêu cực như hay giận hờn, trả đũa, nói dối, nói tục, cứng đầu, ương ngạnh, vân vân, thì việc đầu tiên các bậc cha mẹ nên nghiêm khắc nhìn lại cách cư xử của mình. Do sự bất cẩn trong cách ăn nói, cư xử của họ mà bé học theo, hay do ảnh hưởng xấu từ bên ngoài tác động lên trẻ. Có một điều đáng quan tâm nữa là có những bậc cha mẹ lại quá sở hữu và ích kỷ hẹp hòi. Họ cho rằng họ là những người có toàn quyền duy nhất đối với con cái họ. Xu hướng tâm lý này dẫn đến việc là họ cấm đoán con cái mình không được tiếp xúc với những người xung quanh, bảo con rằng họ là người xấu, nói dối, kẻ trộm, vân vân. Điều này gieo vào lòng trẻ con sự sợ sệt, nghi kỵ không cần thiết. Những đứa trẻ con của những bậc cha mẹ như vậy thường cách biệt, lạnh nhạt hoặc sợ sệt, nghi kỵ. Ở những đứa trẻ này không có sự cởi mở hồn nhiên như những trẻ con khác. Đây cũng là một xu hướng phát triển tâm sinh lý thiếu lành mạnh khác. Nhiều bậc cha mẹ mong đợi ở con cái quá nhiều. Họ mong con mình phải luôn thông minh, nhanh nhẩu và học giỏi, mong con mình phải luôn xuất sắc trong mọi lĩnh vực. Điều này thật tham lam. Có một sự thật mà ai cũng biết là không phải tất cả trẻ con được sinh ra đều thông minh, khỏe mạnh và linh lợi. Mặc dù các bậc cha mẹ có xu hướng lý tưởng, thường làm hết cách để con họ có những điều kiện tốt nhất để học tập, vui chơi và sinh hoạt, nhưng nhiều trẻ em đã không thỏa mãn được những tham vọng của cha mẹ. Khi trẻ tỏ ra không được thông minh, linh lợi như cha mẹ trẻ hằng mong muốn, thì họ tỏ ra rất thất vọng và tìm cách này hay cách khác gây sức ép lên trẻ. Những đứa trẻ tội nghiệp này thường cảm thấy thiếu tự tin, không xứng đáng với sự quan tâm và mong mỏi của cha mẹ các em. Cảm giác bị đè nặng bởi sự mong đợi của cha mẹ làm em thiếu tự nhiên và càng kém tự tin hơn. Có những em đã đi đến chỗ lo lắng thái quá, thành ra dao động và mệt mỏi thường xuyên, hoặc trở nên trầm cảm vì cảm giác không xứng đáng. Cả hai tình trạng này đều có thể dẫn đến thân bệnh và tâm bệnh nơi trẻ em. Đây là một mặt tiêu cực khác của việc giáo dưỡng con cái. Chúng ta cần phải biết rằng ở một mức độ nào đó, chúng ta không thể khiến mọi việc phải như ý mình. Ngay cả với những người thông minh và khôn ngoan nhất đi nữa, thì cũng có nhiều điều trong cuộc sống xảy ra bất như ý. Ngay cả với con cái của chúng ta cũng vậy. Trong thời đại khoa học và kỹ thuật phát triển như hiện nay, nhiều người có thể sinh con như ý muốn, nhưng điều này không xảy ra cho tất cả mọi người. Khi trẻ không như ý ta, chúng ta phải nhìn nhận một sự thật là trẻ có những duyên nghiệp và một thế giới riêng
với những điều kiện và hạn chế của nó. Chúng ta không thể áp đặt mọi quan kiến, giá trị và chuẩn mực của chúng ta cho trẻ, và rồi gò ép các em phải tuân theo một khuôn mẫu định sẵn của thế hệ chúng ta. Khi bị gò ép thái quá, có thể dẫn đến hai loại phản ứng tiêu cực mà tôi đã nêu ra ở trên. Trong cả hai trường hợp đều dẫn đến sự mất mát nơi trẻ. Đó là cơ hội được phát triển một cách tự nhiên lành mạnh, và nó ảnh hưởng xấu đến tính sáng tạo tự tin nơi trẻ em. Giáo dục trong gia đình cần nhất là tình thương yêu, sự quan tâm đúng mức và cả sự hiểu biết và tế nhị nữa. Thứ nhất, các bậc cha mẹ phải có tinh thần trách nhiệm với những sản phẩm của họ. Thứ hai là tình thương yêu quan tâm và sự uốn nắn đúng mức và kịp thời. Trong Phật giáo, những phẩm chất này được gọi là từ và nghiêm. Từ là tình thương yêu vô bờ, vô điều kiện và vô giới hạn, luôn mong mỏi cho con trẻ được an toàn hạnh phúc. Từ thường được nhận thấy trong tình mẹ, một sự gần gũi, yêu thương và săn sóc vô điều kiện. Có những người mẹ sẵn sàng hy sinh cả mạng sống của mình cho con, suốt đời tận tụy nuôi con. Nghiêm là phẩm chất thường được nhận thấy nơi người cha. Thương nhưng không thái quá, không nuông chiều những đòi hỏi thiếu lành mạnh của trẻ. Từ là tình cảm, nghiêm là lý trí, biết đâu là giới hạn, những gì cần và không cần, nên và không nên. Chỉ có từ mà không nghiêm thì dễ làm cho trẻ hư, doài dĩnh cả những điều không lành mạnh. Trong một số trường hợp cũng có thể làm cho trẻ trở nên yếu đuối, thiếu ý chí tự lập và chỉ muốn dựa dẫm vào người khác. Nghiêm mà không từ thì xa cách khó gần, nhiều khi dẫn đến tình trạng khô khan, không dám biểu hiện tình cảm và sự quan tâm nơi trẻ. Có những người có tình cảm rất mãnh liệt nhưng không thể biểu hiện ra ngoài được, và rất khổ sở, phải nhờ đến sự giúp đỡ của tâm lý học trị liệu. Những người này thường có một tuổi thơ ít được quan tâm âu yếm và chịu ảnh hưởng của tâm lý rằng bày tỏ và thể hiện tình cảm là sự yếu đuối hay khuyến khích sự yếu đuối. Kết quả là những đứa trẻ lớn lên theo cách giáo dục này hay bị ảnh hưởng của những quan niệm rằng tình cảm là yếu đuối, không xứng đáng, tội lỗi, vân vân, thì thường có vẻ lạnh cảm, mực thước quy củ nhưng khô khan càn cõi. Không phải những người đó không có tình cảm, nhưng tình cảm của họ thường bị dồn nén hay bị bóp méo thành khắc kỷ. Một số người rất muốn được bộc lộ tình cảm nhưng lại cảm thấy mất tự nhiên, cực kỳ bối rối và vụng về khi phải thể hiện tình cảm. Do đó, bên cạnh việc giáo dục tri thức khoa học và kỹ thuật, thì sự giáo dục nhân cách và giáo dục tình cảm cũng là những mặt rất quan trọng. Để có được một đời sống hạnh phúc và lành mạnh, con người cần tất cả những yếu tố như sức khỏe, kiến thức, kỹ năng, nhân cách tốt đẹp và tình cảm thăng bằng. Trong 4 câu đầu tiên của bài kinh Tâm Từ có liệt kê những phẩm chất cần thiết để người ta có thể sống an lạc. Đó là: 1. Có khả năng thuộc về kiến thức và kỹ năng. 2. Ngay thẳng và chân thật thuộc về nhân cách. 3. Nói lời hòa ái. 4. Mềm mỏng và không kiêu mạn. 3 và 4 thuộc về đạo đức cư xử. Ngoài ra, có sự hiểu biết đúng đắn về nhân duyên và vô ngã cũng là một điều kiện thiết yếu trong việc giáo dục nhân cách và tình cảm. Như trên chúng ta đã phân tích, sự ảnh hưởng qua lại giữa cha mẹ và con cái là một sự ảnh hưởng vừa có tính nhân quả, vừa có tính hỗ tương. Chúng ta phải thấy được mối quan hệ nhân quả và hỗ tương này không chỉ trong gia đình mà cả trong xã hội và trong tự nhiên cũng vậy. Chính mối quan hệ tương quan và duyên sinh này nói lên tính vô ngã của vạn vật và mọi tồn tại. Chỉ khi thấy được tính vô ngã này thì chúng ta mới thôi phản ứng một cách chủ quan và cảm tính theo ý chí của một bản ngã dị kỷ. Nhân cách và cá tính của một con người là một tiến trình hình thành, phát triển và đổi thay tùy theo điều kiện sống. Chẳng có một cái ta tự sinh một cách độc lập, cứng nhắc và trường cửu nào cả. Không có một cái ta tự hình thành và không chịu sự chi phối, tương tác với môi trường xung quanh, nhất là gia đình và xã hội. Hiểu như vậy, chúng ta sẽ thấy thủ chấp vào một cái tôi tưởng tượng và những cái của tôi vốn chưa bao giờ có là một sự điên rồ ngốc nghếch. Chúng ta là sản phẩm
của những tiến trình và chịu sự chi phối của những tiến trình đó. Đồng thời phản ứng và cách cư xử của chúng ta cũng có ảnh hưởng lên tiến trình của đời sống. Con cái của chúng ta cũng như vậy. Chúng không phải là của ta và phải theo ý ta hay thỏa mãn những mong ước của chúng ta. Thấy như vậy, chúng ta sẽ cho con những gì tốt đẹp nhất, nhưng không thụ chấp, bám níu và đòi hỏi chúng phải như ý mình. Không được như vậy thì sanh ra buồn khổ, thất vọng. Chính những đòi hỏi mong đợi thiếu thực tế của chúng ta làm chúng ta đau khổ. Đức Phật nói tham ái là nguyên nhân của mọi khổ đau. Chính những ngã chấp, ngã ái và ngã mạn của chúng ta làm chúng ta khổ sở, lo sợ và tranh đấu để giữ thể diện cho một cái tôi không thật có, hay cố công nhọc lòng giữ quyền kiểm soát sở hữu trên những cái của tôi vốn không tồn tại. Ý chỉ này được Đức Phật thể hiện trong một câu kệ xúc tích được gọi là pháp cú như sau: con tôi, tài sản của tôi, sanh ra ưu não cho người cuồng si. Ngay ta chẳng phải ta là, sản nghiệp con cái chỉ là nợ duyên. Trong pháp cú 62, công năng của giáo dục vô ngã là để giảm thiểu thủ chấp, ngã mạn, ích kỷ và sở hữu. Vô ngã không có nghĩa là vô trách nhiệm và buông xuôi cho hoàn cảnh đẩy đưa. Đạo giác ngộ dạy chúng ta không nên tin tưởng và thực hành mù quáng theo tín ngưỡng giáo điều. Chúng ta cần phải đặt câu hỏi, ngay cả với đức tin, tập tục, cảm tình, quan điểm dễ chấp nhận, và ngay cả với những luận cứ có vẻ logic. Nhưng sự tìm tòi thực nghiệm và tính sáng tạo không có nghĩa là tính bồng bột nổi loạn, phủ nhận, đả phá và tung hê mọi giá trị truyền thống có tính nhân bản. Do đó, giáo dục nhân cách và giáo dục tình cảm phải làm cho con em thấy rõ trách nhiệm và bổn phận của mình trong gia đình cũng như ngoài xã hội. Nếu không ý thức được điều này, những đứa trẻ lớn lên rất dễ trở thành nạn nhân của văn hóa hippie và mất định hướng trong cuộc sống. Hơn 2.500 năm trước, Đức Phật dạy về 5 bổn phận căn bản của cha mẹ đối với con cái như sau: 1. Ngăn ngừa con khỏi những điều bất thiện. 2. Khuyến khích động viên con làm những điều lành. 3. Cho con học nghề nghiệp. 4. Hướng con đến một cuộc hôn nhân thích hợp. 5. Trao truyền sản nghiệp, tức vật chất và những giá trị văn hóa truyền thống cho con một cách đúng lúc. Những lời dạy này vẫn có giá trị thiết thực ngay trong thời đại của chúng ta. Nếu tất cả các bậc cha mẹ ghi nhớ và thực hành những lời dạy này, chắc hẳn rằng gia đình sẽ bớt xung đột, xã hội sẽ bớt được rất nhiều tệ nạn, và cuộc sống nói chung sẽ bớt được nhiều rủi ro và khổ đau không cần thiết. Con cái cần phải biết ơn cha mẹ, tự có trách nhiệm với chính mình và với cha mẹ dưới 5 điểm căn bản suy nghĩ như sau: 1. Cha mẹ đã nuôi dưỡng ta, ta phải nâng đỡ cha mẹ. 2. Ta phải thay cha mẹ chu toàn bổn phận. 3. Ta phải giữ truyền thống gia đình. 4. Ta phải xứng đáng là người thừa kế. 5. Ta phải làm phước để hồi hướng công đức đến cha mẹ. Trong bài kinh Hạnh Phúc, việc thực hành bổn phận của một người con trai chân chính được nói đến như là phúc lạc. Hỗ trợ cha mẹ trong tuổi già hay khi đau ốm là trụ cột của vợ và con. Hành nghề nghiệp lương thiện, đó là hạnh phúc cao thượng. Tóm lại, giáo dục trong gia đình chính là bước đầu tiên và rất quan trọng trong việc hình thành và phát triển nhân cách của mỗi con người. Cách giáo dục và nuôi dưỡng sai lạc có thể để họa lại cho cả đời người, và ngược lại, cách giáo dục và nuôi dưỡng đúng đắn chính là nền tảng của hạnh phúc an vui lâu dài. Con người làm nên gia đình và xã hội, do đó con người có hạnh phúc thì gia đình mới hạnh phúc yên vui, xã hội mới hòa bình thịnh vượng.